hai thầy đã dìu dắt giúp em trong khoảng thời gian vừa qua. Cảm ơn rất là chân thành. Cảm ơn hai thầy rất là nhiều, hai thầy rất là tận tâm, tận tình giúp đỡ cho em cũng như là các bạn ở đây. Em xin chân thành hẹn gặp lại. Là một bạn nam duy nhất trong nhóm luôn. Rồi ok. Thì ngày hôm nay thì là cái ngày mà cuối cùng của cái lớp học, thì em xin được phép đại diện tất cả các anh chị em ở trong nhóm tháng 6 này xin được phép gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến thầy Tường cũng như thầy Hùng đã dìu dắt chúng em có thêm một cái nghề trong tương lai, cũng như là một cái sự nghiệp trong tương lai, có một cái công việc trong tương lai này luôn. Thì xin được phép chân thành cảm ơn hai thầy rất là nhiều. Hay quá. Rồi bây giờ bạn nào đại diện thổi nến đi. Rồi hai thầy đúng không? Rồi thì ngày hôm nay là một cái ngày cuối, cũng như là chúng ta sẽ gặp nhau vào một buổi cuối rồi. Thì thầy chúc tất cả mọi người ở đây sau những cái gì mà thầy truyền đạt thì mọi người sẽ làm tốt những cái kiến thức đó. Chúc mọi người luôn luôn thành công và vững tin ở phía sau của mọi người luôn luôn có thầy hỗ trợ, thầy dìu dắt tụi em ha. Chúc em thành công nha. Rồi 1, 2, 3. Cảm ơn tụi em đã cho mấy thầy những cái kỷ niệm đáng quên. Không, bây giờ mọi người đang khóc cho nên là thầy đang khóc cho nên là thầy tạo một cái tiếng cười. Thật ra là thầy cảm ơn tất cả mọi người đã cho thầy và thầy Hùng những cái kỷ niệm không thể nào quên được ha, trong suốt khoảng thời gian dài mọi người. Đó là tất cả những ký ức mà tụi em dành cho thầy với thầy Hùng. Chúc tụi em thành công.